Trương Thu Hà. Mục Nhân Đức. Cố Vãn Tình. Ngươi cái đồ tiện nhân, ngươi hại con trai ta, ngươi vậy mà còn mặt mũi đến đây. Xin lỗi mẹ, là con hại Vân Khởi ca. Hôm nay con đến là muốn nhìn huynh ấy lần cuối. Cút ra xa ta. Mục gia chúng ta không có loại con dâu như ngươi. Vân Khởi nhà ta, nếu không phải vì đi gặp ngươi, làm sao có thể ra đi sớm như vậy. Đồ sao chổi, hại con trai ta, cả đời không được hưởng phúc. Vừa cưới về đã ra đi. Cha, mẹ, đều là lỗi của con. Con nguyện xuống chôn cùng Vân Khởi ca, bồi táng. Đừng gọi ta là mẹ. Đồ con hoang, người căn bản không có tư cách vào từ đường Mục gia. Năm đó lão gia nhặt ngươi về, chẳng qua là muốn thêm cho Mục gia một đứa hậu gái. Không ngờ ngươi, bá mẫu, cái đồ sao chổi, ta muốn người quỳ gối trước mộ huynh ta cả đời. Mục Trường Phong, hôm nay là sinh nhật ngươi, cũng là ngày giỗ của huynh ta. Nghe nói ngươi thích ăn bánh ngọt phải không? Được. Người đâu? Cho nó ăn cho đã. Ăn. Vân Khởi ca, giá như lúc đó là ta đẩy huynh ra thì huynh đã không ngủm. Vãn Tình muội, việc muội xin đi du học, tiến sĩ ngành hóa học, trường đã duyệt chưa? Vân Khởi ca, huynh muốn muội rời đi đến vậy sao? Đâu có. Vậy hay là muội không đi nữa? Vãn Tình muội, tuy lão gia đã hứa gả muội cho ta, nhưng trong lòng ta, muội mãi là muội muội của ta. Muội không nên từ bỏ ước mơ của mình. Chuyện Mục gia ta sẽ tự lo liệu. Xem kìa, mỹ nhân đệ nhất Giang Thành, vậy mà lại xấu xí thê thảm thế này. Tướng do tâm sinh, đồ lòng dạ rắn rết, tiện nhân hại ngủm con trai ta. Người đâu? Rửa mặt cho nó. Đừng mà. Ta không cố ý hại ngủm Vân Khởi ca, không phải ngươi thì còn ai nữa. Cưới rồi thì sao? Chẳng phải vẫn muốn huynh ta ngủm để thừa kế tài sản sao? Ta nói cho ngươi biết, ngươi nằm mơ đi. Không phải. Từng đồng từng hào của ta đều là do ta tự kiếm ra. Ta chưa từng muốn một xu nào của Mục gia. Tốt. Ngươi nhớ lời ngươi nói đấy. Tài sản của huynh ta, ngươi không động vào một xu nào. Xem ra trong lòng các người, ta là loại người như vậy sao? Phải. Trong mắt ta, ngươi chính là một con tiện nhân. Ta chỉ muốn đến nhìn Vân Khởi ca lần cuối. Ta thật sự không có trộm bất cứ thứ gì của Mục gia. Đây là thứ của ngươi ở Mục gia. Cầm lấy nó. Cút xéo. Ít nhất hãy để ta thắp cho Vân Khởi ca một nén nhang. Đồ sát phu. Hương của con trai ta không đến lượt cô thắp.
Ta xin bà đấy. Cứ coi như là lần cuối cùng. Ta làm việc cho Vân Khởi ca đi. Xin bà đấy. Cút ra khỏi đây. Cô còn chưa cút phải không? Người đâu? Cạo tóc con tiện nhân này. Cho ta. Đưa đến Nico Am làm Nico. Đúng. Cũng coi như chuộc tội cho con trai ta. Khoan đã. Người này, Tô đại thiếu gia chúng tôi muốn. Đại thiếu gia nhà chúng tôi gần đây đang thiếu người giúp việc. Đệ nhất mỹ nhân Giang Thành này đưa đi làm Nico. Chẳng phải quá đáng tiếc sao? Một quả phụ làm sao lọt được vào mắt Tô đại thiếu gia chứ? Người đâu? Rửa sạch nó rồi đưa đến cho ta. Không ngờ con tiện nhân này lại có tác dụng như vậy. Có thể leo lên cành cao nhà họ Tô. Coi như là phúc phận của cô. Dù sao chúng ta cũng sống với nhau 20 năm rồi. Cho dù hai người không coi tôi là con gái ruột, cũng không thể đưa tôi cho một tên ngốc chứ. Bao nhiêu năm nay cô ăn của Mục gia, dùng của Mục gia. Cô chính là một con ký sinh trùng của Mục gia. Mục Trường Phong. Tôi vẫn luôn coi anh như anh trai ruột. Năm xưa nếu không phải lão gia gả tôi cho Vân Khởi ca, nếu huynh ấy còn sống, chắc chắn sẽ không đồng ý để các người đối xử với tôi như vậy. Ngươi là cái thá gì? Có phần cho thứ tử như ngươi quyết định sao? Ngươi làm hỏng tay cô ta rồi. Chúng ta làm sao dâng lên cho Tô thiếu gia? Ai cứu tôi với? Người đâu? Tắm rửa sạch sẽ cho cô ta rồi đưa đến đó cho ta. Tiểu mỹ nhân của ta đến rồi. Tô đại thiếu. Tiểu mỹ nhân. Tiểu mỹ nhân, ta đến đây. Ngươi đừng lại đây. Ta không nghe ngươi đâu. Ta muốn lại ôm ngươi. Người ta có run, có bệnh truyền nhiễm. Ngươi lại đây sẽ bị cắn đấy. Mẫu thân nói, đàn bà là giỏi nói dối nhất. Ngươi phải bị trừng phạt. Ngươi dám cắn ta? Để ta xem nào. Đèn xe của ngươi có sáng không? Dừng tay. Ngươi là ai? Cố Vãn Tình. Thật phiền phức. Đây là đâu? Cố Vãn Tình, đừng tưởng ta đến là để cứu ngươi. Dù ngươi là người đại ca ta yêu nhất, nhưng ngươi đã hại ngủm huynh ấy. Ta không có. Ta cũng không biết chuyện này sẽ xảy ra, còn nói không có. Cuộc gọi cuối cùng của đại ca ta là do ngươi gọi. Bao nhiêu năm nay ngươi đã đòi đại ca ta bao nhiêu thứ rồi? Đồ đàn bà tham hư vinh. Vân Khởi ca đối xử với ta như muội muội ruột vậy. Sao ta lại hại huynh ấy được? Tô tiểu thư đã điều tra ra. Là ai dám đưa người đi khỏi Tô gia? Là Mục nhị thiếu gia. Tên khốn đó dám cướp người đàn bà được đại thiếu gia sủng hạnh, còn đánh ngất đại thiếu gia nữa. Ngươi nói cái gì? Là Mục Trường Phong tên khốn đó. Về sau ai dám mắng Mục nhị thiếu gia, ta sẽ cắt lưỡi hắn cho chó ăn. Dạ, tiểu nhân không dám nữa. Vết răng trên người đại ca ta không thể nào là của Mục Trường Phong được. Đi tìm luật sư, nói con Cố Vãn Tình kia cố ý gây thương tích. Ta muốn cô ta ngồi tù. Tiểu nhân lập tức đi làm ngay.
Tô đại tiểu thư, mày nhờ cô. Nếu không thì làm sao tôi biết? Trong nhà có kẻ lấy mạng người chứ. Bá mẫu, chính là cô ta làm huynh tôi bị thương. Bá mẫu phải làm chủ cho huynh tôi. Tô đại thiếu gia sủng hạnh ngươi, là phúc khí của ngươi rồi. Đồ không biết điều, ngươi còn dám cắn Tô thiếu gia. Ngươi xem quả báo đến ngay rồi kìa. Ngươi đang làm, trời đang nhìn. Ngươi còn dám mạnh miệng. Ngươi coi ta đánh nát cái mồm ngươi. Bá mẫu bớt giận, vì cô ấy bị thương không đáng. Còn tiện nhân này, so với Tô tiểu thư, ngươi chỉ là bãi bùn dưới đất. Tô đại tiểu thư, nếu ngươi làm con dâu mục gia chúng ta thì phải thắp hương lại trời. Người đâu? Kéo cô ta ra ngoài. Vân Khởi ca, Cố Vãn Tình, sẵn lòng cùng anh ngủm. Cố Vãn Tình, Mục Trường Phong, anh không phải rất hận tôi sao? Vậy để tôi ngủm đi. Ngủm. Món nợ cô nợ anh tôi vẫn chưa trả xong. Mơ đi. Mạng này của tôi rốt cuộc vẫn là của mục gia các người. Người đâu? Băng bó vết thương cho cô ta, kéo ra ngoài. Tôi sẽ từ từ trả hết nợ của mục gia các người. Trường Phong ca ca, cảm ơn anh đã làm chủ cho anh tôi. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, trong nhà này có người phụ nữ như vậy, thật đáng sợ. Tô đại tiểu thư, vẫn nên lo chuyện nhà mình đi. Tô tiểu thư, cô đừng giận. Cô giúp tôi xử lý Cố Vãn Tình, con nhỏ xúi quẩy này rồi. Chuyện của cô và Trường Phong cứ để tôi lo. Bá mẫu, con tiện nhân này, tôi nhất định sẽ thay bà xử lý cô ta thật tốt. Cố Vãn Tình vì làm Tô đại thiếu bị thương nên phán 3 năm tù. Nhìn cũng được đấy chứ. Nhưng ở đây, xinh đẹp là vô dụng nhất. Các người muốn làm gì? Người đâu? Bật đèn lên. Uống nước rửa chân này cho ta. Sao các người có thể làm vậy? Làm sao? Ta nói cho người biết. Ở đây, dù ta bảo ngươi ăn rác, ngươi cũng phải ngoan ngoãn nuốt xuống. Tôi muốn gọi quản giáo. Quản giáo? Còn dám gọi quản giáo? Ta nói cho ngươi biết, bên trên đã dặn dò rồi. Chơi không ngủm ngươi thì chơi đến ngủm. Ngươi còn dám phản kháng? Cứu tôi với. Cứu với. Mấy chị em, ngủ thôi. Vãn Tình. Vân Khởi ca, là anh sao? Em đừng tới đây. Chúng ta đã âm dương cách biệt, em không thể lại đây. Anh chỉ có mình em là em gái. Mong kiếp sau chúng ta có thể làm vợ chồng thật sự. Vân Khởi ca, tại sao anh bỏ em lại một mình? Mỗi người đều có số phận riêng. Em nhất định phải sống tiếp, điều tra ra chân tướng, trả thù cho anh. Đừng. Vân Khởi ca, anh không thể bỏ em lại một mình. Đừng. Vân Khởi ca, đừng rời xa em. La cái gì mà la? Ta xem không cho ngươi chút bài học thì ngươi sẽ không nghe lời nữa phải không?
3 năm tù đã đến. Lấy đồ của cô. Đi theo tôi. Alo. Thầy ơi thầy. Em là Cố Vãn Tình. Cho em hỏi, em còn có thể quay lại học được không? Cố Vãn Tình. Tôi không có học sinh nào tên như vậy cả. Em 3 năm trước đã nghỉ học rồi. Cô chính là Cố Vãn Tình đã đi tù sao? Vâng. Lúc trước thành tích của cô xuất sắc như vậy, sắp lên tiến sĩ hóa học rồi. Biết bao nhiêu công ty mỹ phẩm muốn ký hợp đồng với cô, vậy mà cô... Bây giờ học tịch của cô đã bị xóa bỏ rồi. Liên lạc với tôi nữa cũng vô ích thôi. Thầy ơi thầy. Không có nhà rồi, cũng không có trường học nữa rồi. Tôi biết phải làm sao bây giờ. Chẳng lẽ chỉ có thể... Đi. Mới ra tù mà còn dám đến phỏng vấn hả? Cút ngay cho ta. Xin hãy cho tôi thêm một cơ hội nữa. Tôi bị oan. Oan. Cô gái, tội danh của cô là cố ý gây thương tích, tội phạm sát nhân bất thành. Sát nhân. Tôi bị oan. Tôi trước đây là tiến sĩ dự bị ngành hóa học. Tiến sĩ. Tôi thấy cô không chỉ là tội phạm sát nhân, cô còn là một kẻ tâm thần nữa. Đây là sơ yếu lý lịch của tôi, anh xem qua đi. Người mới ra tù như cô, ai mà thèm coi chứ. Cố Vãn Tình. Điều tra xem, người đàn bà đó có phải đã ra tù rồi không? Nếu đã ra tù, thì canh chừng cô ta cho ta. Quá phụ nhà mục ta. Tuyệt đối không cho phép làm mất mặt nhà mục ta. Cái gì? Cố Vãn Tình, con tiện nhân đó quay lại rồi sao? Xuyệt. Dì đừng kích động. Không ngờ nhiều người dưới trướng ta giày vò cô ta như vậy. Cô ta vậy mà vẫn chịu đựng được. Vậy cũng tốt. Ta muốn để cô ta cả đời này từ từ chuộc tội cho đứa con trai đã bị cô ta sát hại của ta. Dì, những việc này không cần dì phải bận tâm. Dì yên tâm, ta sẽ lo liệu chu toàn cho dì. Tháng sau, cháu và Trường Phong sẽ đính hôn. Ta và bác cả của nó nuôi nấng Trường Phong trưởng thành. Chúng ta cũng giống như cha mẹ ruột của nó vậy. Dì yên tâm, ta nhất định sẽ coi dì như mẹ ruột của ta mà hiếu thảo. Dự án mới của Tô Thị, chúng tôi đã quyết định hợp tác với Mục Thị. Thật tốt quá. Hai nhà Tu Mục chúng ta chen chân vào hàng ngũ hào môn, chẳng phải chỉ là vấn đề thời gian thôi sao? Nhị thiếu gia, việc ngài giao phó cho tôi đã dặn dò thuộc hạ đi làm rồi. Để cô ta quét sàn đi, quét sạch sẽ những thứ dơ bẩn trong lòng. Được. Nhị thiếu gia. Đại thiếu phu nhân này. Không, là Cố Vãn Tình tiểu thư. Cô ta vẫn còn giữ chiếc nhẫn của đại thiếu gia. Đồ đàn bà ham hư vinh, mạng cũng chẳng cần, chỉ cần nhẫn kim cương. Theo dõi cô ta cho ta, đừng để cô ta làm mất mặt Mục gia chúng ta. Dạ thưa nhị thiếu gia, người hầu vừa mới báo lại, nói Tô tiểu thư đã đến chỗ cô ta làm lao công rồi. Cái gì? Đây chẳng phải là đại thiếu phu nhân Mục gia sao? Đúng rồi, đại thiếu gia đã toi đời rồi. Bây giờ cô là cái thứ gì? Không cần tôi phải nói nữa. Xin cô đừng làm phiền tôi làm việc. Giả vờ cái gì chứ? Nếu không có Trường Phong ca ca nhà chúng tôi, thì một con tiện nhân như cô làm sao tìm được việc? Là Mục Trường Phong giúp tôi tìm được việc. Con tiện nhân thối tha thật ghê tởm. Tôi đã thay Tô ra các người ngồi tù 3 năm rồi. Chẳng lẽ như vậy vẫn chưa đủ sao? Các người rốt cuộc muốn giày vò tôi đến khi nào? Cô tên là Vãn, tôi cũng tên là Vãn. Cô cũng xứng gọi là Vãn sao? Trả lại cho tôi. Dám động vào một ngón tay của tôi sẽ cho cô vào tù thêm 3 năm nữa. Đừng quên 3 năm nay cô đã sống như thế nào. Tôi với cô vốn không thù không oán. Cô rốt cuộc muốn hại tôi đến khi nào?
cô sống đến bao giờ, tôi giày vò cô đến bấy giờ. Chỉ cần là đàn bà có quan hệ với Trường Phong ca ca nhà chúng tôi đều phải ngủm. Các người rốt cuộc muốn giày vò tôi đến khi nào? Trả lại cho tôi. Đừng. Mỹ nhân đệ nhất Giang Thành là cái thá gì? Chẳng phải chỉ là một con tiện nhân ham hư vinh thôi sao? Thích tiền hả? Nè, cầm tiền đi mua nhẫn kim cương đi. Tôi không phải ham tiền. Đó là thứ duy nhất Vân Khởi ca để lại cho tôi. Tôi nói, cô cũng thật là hạ tiện. Với một người ngủm rồi mà còn thâm tình như vậy. Chỉ cần là người có quan hệ với Trường Phong ca ca nhà chúng tôi đều phải ngủm. Sự tàn độc của Tô Vãn thật không thể xem thường. Tiếp theo, không chỉ phải theo dõi Cố Vãn Tình mà còn phải theo dõi Tô Vãn nữa. Nhị thiếu gia có cần phái người bảo vệ Cố Vãn Tình không? Tất cả những gì cô ta phải chịu đều là do cô ta đáng đời. Đừng trách chúng tôi. Muốn trách thì trách cô đã đắc tội với Tô gia, Mục gia, những gia tộc lớn ở Giang Thành mà cô cũng dám chọc vào. Trường Phong ca ca, mau bảo họ đừng đánh nữa. Quá tàn nhẫn. Là cô ta đáng đời. Nếu như lúc trước tôi biết sớm hơn, tôi nhất định sẽ ngăn Vân Khởi ca ca lại, không cho anh ấy đi tìm cô ta. Như vậy Vân Khởi ca ca sẽ không ngủm. Không ngờ rằng người từng là mỹ nhân đệ nhất Giang Thành cũng có ngày đến lượt bọn ta hưởng dụng. Các ngươi là ai? Các ngươi muốn làm gì? Tiểu mỹ nhân này vẫn còn tỉnh táo lắm nhỉ? Thuốc chưa đủ mạnh hả? Thêm nữa đi. Ngươi muốn gì? Tôi đều có thể cho các người. Xin hãy tha cho tôi. Tha cho cô. Tha cho cô rồi ta làm sao mà ăn nói với cấp trên đây? Tô gia và Mục gia muốn hại tôi. Ngay cả các ngươi cũng muốn hại tôi. Tại sao tất cả mọi người đều muốn hại tôi? Bọn ta đây là đang thương cô đấy. Cái kích thích còn ở phía sau nữa kia. Vân Khởi ca ca, huynh không phải nói sẽ bảo vệ muội sao? Tên nào phá hỏng chuyện tốt của lão tử? Mục tổng, còn không mau cút đi. Vâng, mau đi. Cố Vãn Tình, đừng giả vờ nữa. Đừng đi. Đừng tưởng ta đến đây để cứu cô. Ta chỉ không muốn cô làm mất mặt mũi Mục gia ta. Sao cô lại ti tiện thế này? Chiếc khăn tay này có vấn đề. Cố Vãn Tình, cô thích đàn ông phải không? Vậy ta sẽ thỏa mãn cô. Cố Vãn Tình, đồ đàn bà ti tiện. Quyến rũ xong đại ca ta, lại còn quyến rũ ta nữa. Tôi không làm hại ai cả. Tất cả đều là người khác hại tôi. Vậy tối qua ai là người hôn ta? Tôi đó là bị. Tôi câm miệng. Đó là cô chủ động hôn ta. Chứng tỏ cô có ý nghĩ quyến rũ đàn ông. Nghe nói cô ở trong tù, chuyện nên làm đều làm hết rồi. Tôi ở trong tù chịu khổ 3 năm, vẫn chưa đủ chuộc tội sao? Nghe cho rõ đây. Những gì cô nợ Mục gia, nợ đại ca ta, vĩnh viễn cũng không trả hết được. Mặc quần áo vào, rồi cút đi cho khuất mắt ta.
Không phải tôi hại huynh ấy. Vân Khởi ca coi tôi như muội muội ruột thịt, sao tôi có thể hại huynh ấy được? Muội muội ruột thịt? Ta và đại ca chưa bao giờ có đứa muội muội nào như cô. Chuyện tối qua, người bị tổn thương rõ ràng là tôi. 3 năm ở trong tù, người chịu khổ cũng là tôi. Tại sao tất cả đều là tôi? Đây chính là tội cô đáng có. Tội tôi đáng có. Bây giờ anh dựa vào quyền thế ngập trời của Tô gia. Vậy sao anh không đi điều tra chân tướng năm xưa hại ngủm Vân Khởi ca? Chân tướng chính là cô hại ngủm đại ca ta. Bây giờ cô còn muốn phủi sạch quan hệ, thật khiến người ta ghê tởm. Vậy tại sao anh lại đến đây? Tại sao anh lại cứu tôi? Cố Vãn Tình, đồ đàn bà tham hư vinh nhà ngươi, vì tài sản của Mục gia chúng ta hại đại ca của ta. Ta không tin bằng chứng, cớ gì ta phải tin cô? Được, từ hôm nay trở đi, tôi sẽ không còn trông mong các người tin tôi. Nhưng tôi muốn nói cho anh biết, sự ra đi của Vân Khởi ca ca là một âm mưu. Cố Vãn Tình, cô muốn ta không tin bằng chứng. Cô muốn ta tin cô như thế nào? Vân Khởi ca ca là người đối xử với tôi tốt nhất trên đời này. Tôi nguyện cùng anh ấy đi ngủm. Cô muốn đi đâu? Đứng lại đó cho ta. Đồ không biết điều, còn không mau cút ra ngoài cho tôi. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Trong mắt tôi, cô cũng bẩn thỉu như nhà vệ sinh vậy. Còn không mau đi dọn dẹp. Gì? Con tiện nhân đó đến Mục thị tập đoàn làm việc rồi. Tôi cũng không biết Trường Phong nghĩ thế nào nữa, vậy mà lại cho con tiện nhân đó một con đường sống. Cái gì? Là Trường Phong ca ca giữ lại cái sao chổi đó. Cứ chờ đấy, cái gai trong mắt này sớm muộn gì tôi cũng nhổ bỏ. Đừng tức giận, Tô tiểu thư, cục tức này nên là gì ra tay trước? Sao bà lại? Sao ta không thể? Ngươi chỉ là một hạ nhân. Ngươi nên làm gì? Ngươi không biết sao? Giờ ta đã ra nông nỗi này rồi, rốt cuộc phải làm sao các ngươi mới buông tha ta? Buông tha ngươi? Ta thật muốn móc tim ngươi ra cho cờ họ ăn. Ngươi chẳng phải rất chịu đựng được sao? Chỉ chút khổ sở này cũng chịu không nổi nữa rồi sao? Cái con tiện nhân này, ngươi dám chống đối ta? Trước đây ngươi chẳng phải muốn ngủm sao? Giờ ta đưa ngươi đi gặp Diêm Vương. Trường Phong, ngươi xem cái con nhỏ này, nó dám cãi lại ta. Đây là công ty, không phải chỗ cho ngươi làm càn. Ngươi không xuống tay được, để ta dạy dỗ nó cho. Khoan đã. Hay cho ngươi Trường Phong, ngươi không cha không mẹ. Nếu không phải ta vất vả nuôi ngươi lớn, ngươi sống được đến ngày hôm nay sao? Bá mẫu, tôi chỉ không muốn cô ấy làm bẩn tay bà. Ngươi nghe thấy chưa? Ngươi thấy chưa? Ngươi chính là kẻ thấp hèn nhất trong Mục thị tập đoàn. Ta khinh. Còn ngây ra đó làm gì? Mau đi dọn dẹp.
Người đâu? Có người ăn trộm trong văn phòng. Giữa ban ngày ban mặt, người dám ăn trộm trong văn phòng. Người thật to gan. Tôi không có. Tôi chỉ vừa lau bàn, rồi thấy nó rơi xuống đất nên muốn nhặt lên thôi. Còn dám chối cãi. Đồng hồ rõ ràng ở trên tay ngươi. Ngươi rõ ràng muốn chiếm lấy cái đồng hồ này. Loại người tay chân bẩn thỉu như ngươi ta thấy nhiều rồi. Mục tổng. Chuyện gì vậy? Là thế này, một con nhỏ dọn vệ sinh lại dám đụng đến đồ của ngài. May mà tôi phát hiện kịp thời, nếu không cái đồng hồ vô giá của ngài đã mất rồi. Cố Vãn Tình, ngươi đúng là đồ tham lam hư vinh. Tôi thật sự không có ăn trộm. Tôi phải làm sao mới chứng minh được trong sạch của mình? Cố Vãn Tình, ta nói cho ngươi biết, tại sao ta không cho ngươi ra ngoài? Vì ta sợ ngươi làm mất mặt Mục gia. Ngươi muốn đồng hồ, cứ lấy đi. Ngươi muốn tiền ta cũng có thể cho ngươi. Nhưng ngươi phải nhớ kỹ, trong lòng Mục Trường Phong ta, ngươi chính là loại người vì lợi ích cá nhân mà đẩy người khác xuống vực thẳm. Lẽ nào ta đã trách lầm cô ấy? Là ai? Trường Phong. Mục Trường Phong. Mục Trường Phong, huynh tỉnh lại đi. Alo, thiếu gia xin cứ phân phó. Có phải Mục Võ không? Mau tới công ty một chuyến. Mục Trường Phong hắn bị thương rồi. Được. Gạc. Cầm máu. Không có gì đáng ngại. May mà không bị thương chỗ hiểm. Không sao là tốt rồi. Rốt cuộc là kẻ nào lại ra tay độc ác như vậy? Tôi đoán chắc là do đối thủ cạnh tranh của Mục thị tập đoàn gây ra. Nói như vậy đây không phải là lần đầu tiên. Cô cố cứ yên tâm. Mục Võ, tôi xin cam đoan với cô, tôi nhất định sẽ tìm ra kẻ chủ mưu đứng sau chuyện này. Cố Vãn Tình, không được rời khỏi đây. Trường Phong ca, huynh tỉnh rồi. Trường Phong ca, huynh làm gì vậy? Cố Vãn Tình. Trường Phong ca, đừng làm vậy. Đừng buông tôi ra. Con nhỏ tiện nhân, không biết xấu hổ này, dám quyến rũ đàn ông của ta. Không phải, mọi chuyện không như các người nghĩ đâu. Đồ, không biết điều. Con nhỏ này, có gì mà mê hoặc đến vậy? Ngươi làm vậy, có xứng với Mục gia chúng tôi? Có xứng với Tô tiểu thư không? Tôi không có gì phải xin lỗi các người cả. Ngươi giỏi lắm. Tôi nói cho ngươi biết, nếu không có tôi và đại bá của ngươi, thì ngươi làm gì có ngày hôm nay? Ngươi bất quá cũng chỉ một con cờ hó xin ăn, nằm dưới chân Mục gia.
Còn ngươi, Cố Vãn Tình, ngươi hại xong con trai ta thì thôi đi, ngươi còn hại Mục Trường Phong. Mục gia chúng ta đúng là gặp vận xuôi 8 đời rồi, mới chứa chấp thứ sát phu như ngươi. Tiện nhân, ta mắng ngươi, ngươi phải chịu. Đây là báo ứng ngươi đáng nhận. Đủ rồi. Ngươi muốn làm gì? Các ngươi chẳng phải muốn ta biến mất sao? Được thôi, từ hôm nay trở đi, ta sẽ không bước chân vào Mục gia nữa. Cố Vãn Tình, Mục Trường Phong, ngươi còn thấy chưa đủ nhục nhã sao? Tuyển dụng. Chuyện gì hả người đẹp? Muốn thử hả? Chào ông chủ, tôi muốn phỏng vấn vị trí ca sĩ hát tại quán. Được, không vấn đề gì. Đi theo tôi, vào đây đi. Không phải muốn kiếm tiền sao? Cho ngươi một cơ hội, ngươi phải nắm lấy. Xin lỗi ông chủ, tôi đến để tuyển dụng ca sĩ hát tại quán, không phải cái đó. Con nhỏ này giả vờ cái gì chứ? Hay là thế này, ngươi hầu hạ ta một đêm, phục vụ ta thoải mái, tiền này là của ngươi. Cảm ơn Trương Tổng đã cho cơ hội này. Mục Thị tập đoàn chúng tôi nhất định sẽ dốc sức hợp tác. Tốt, hợp tác vui vẻ. Cái gì? Thơm thật. Mỹ nhân. Có tiền rồi, ngươi cũng nên thể hiện tài năng của mình chứ. Ta không phải loại người đó. Ngươi muốn tìm thì đi chỗ khác mà tìm, không làm. Lão tử có đầy tiền. Hôm nay dù Ngọc Hoàng có đến, lão tử cũng muốn bao ngươi. Dừng tay. Kẻ nào to gan thế, dám quấy rầy nhã hứng của lão tử? Ta, Mục Trường Phong. Thì ra là Mục công tử. Là ta có mắt như mù, xin người tha cho ta, còn không mau cút. Vâng. Cố Vãn Tình. Cảm ơn. Cố Vãn Tình, cái con tiện nhân, không ngờ cũng giống như trước, vì chút tiền ấy mà đi bán thân. Cái đồ thối tha. Đúng, ta là đồ thối tha. Từ ngày Vân Khởi ca mất, ta đã là đồ thối tha ở Mục gia các người. Ta là đồ thối tha, vậy nên ta đáng bị các người hiểu lầm, bị các người nhục mạ. Ta là đồ thối tha. Người cướp đi cái ngàn vàng của ta mà lại không mảy may động lòng. Ta là đồ thối tha. Dù ta là đồ thối tha thì cũng là nhờ Mục gia các người và vị hôn thê của người ban tặng. Cất cái bụng đầy học thức, đạo lý của các người đi. Thiếu gia, thực ra cái gì? Thực ra ngày ngài gặp chuyện hôm đó là Cố Vãn Tình cứu ngài. Ngươi nói gì? Nếu Cố tiểu thư không phát hiện kịp thời, e rằng ngài... Tại sao ông trời lại đối xử với ta như vậy? Xin lỗi Vân Khởi ca, nơi này ta không còn gì lưu luyến nữa. Ân tình của người, ta chỉ có thể để kiếp sau báo đáp. Tiểu thư, chiếc nhẫn kim cương này là vật phẩm hiếm có, cô chắc chắn muốn cầm không? Tôi tin linh hồn Vân Khởi trên trời cũng sẽ ủng hộ tôi tiếp tục học lên cao. Được rồi, một giá 60 vạn, cô thấy sao? Được. Mà này ông chủ, ngoài ra ông có thể giúp tôi mua một vé máy bay đi Pháp không?
Tôi không tiện lắm. Không vấn đề gì. Mà này tiểu thư, một mình ra nước ngoài, làm gì? Ngươi không nên từ bỏ giấc mơ của mình. Cứ coi như là đi hoàn thành giấc mơ đi. Mời. Đồng hộ triển lộ. Cấp cứu. Không sao chứ? Tôi không sao. Đại phu, tôi đây là bị làm sao vậy? Cô mang thai rồi mà cũng không biết. Người trẻ bây giờ thật là vô trách nhiệm. Tôi giúp cô đặt lịch phẫu thuật chiều nay. Nếu được chọn lại một lần nữa, dù thế nào đi nữa, tôi cũng sẽ không đồng ý kết hôn với Vân Khởi. Mảnh đất này sau này sẽ thuộc về Cố Vãn Tình. Cô ta không còn là ân nhân cứu mạng của tôi nữa. Sau này tôi cũng không nợ cô ta gì nữa. Nhị thiếu gia, Cố tiểu thư, cô ta lại giở trò gì nữa rồi? Cô ta đã đặt một vé máy bay đi châu Âu. Cái gì? Được. Muốn chạy trốn phải không? Tốt. Chúng ta cứ chờ xem. Muốn chạy? Nhị thiếu gia, Cố tiểu thư dù sao cũng là ân nhân cứu mạng của ngài. Còn về chuyện của đại thiếu gia, tôi nghĩ Cố tiểu thư bị oan. Hơn nữa, bây giờ cô ấy vẫn đang ở bệnh viện. Cô ta không phải đã mua vé máy bay để đi rồi sao? Sao lại vào bệnh viện rồi? Người của tôi không điều tra ra được. Xem ra tôi nhất định phải bắt cô ta về. Mời cô ký vào giấy đồng ý phẫu thuật này. Tôi đi chuẩn bị phẫu thuật. Con ơi, mẹ xin lỗi con. Ba của con không yêu con, cũng không yêu mẹ của con. Thế giới này đối với chúng ta mà nói quá tàn nhẫn rồi. Con hà tất phải đến đây chịu khổ. Cố Vãn Tình, nếu cô dám xảy ra chuyện gì, tôi sẽ không tha cho cô đâu. Con ơi, thế giới bên kia nhất định sẽ tốt đẹp hơn nơi này. Cố Vãn Tình, đừng giả bệnh để lấy lòng thương hại. Về công ty với tôi. Mục tổng, tôi đã nộp đơn từ chức rồi, không còn là nhân viên của ngài nữa. Đơn từ chức? Muốn chạy trốn phải không? Cô đừng quên, cô còn nợ ân tình của Mục gia chúng tôi.
Mục Trường Phong, rốt cuộc tôi nợ Mục gia các người cái gì? Cái gì nên trả tôi đã trả hết rồi. Mục gia các người tôi không chọc nổi. Tôi còn trốn không được sao? Cố Vãn Tình còn muốn giả bệnh để lấy lòng thương hại. Nói to như vậy, khí sắc cũng không tệ lắm mà. Anh ta là người nhà của cô sao? Không phải. Cô, mời anh rời khỏi đây ngay lập tức. Bệnh nhân vừa mới làm phẫu thuật, cần tĩnh dưỡng. Chẳng lẽ đứa bé này? Đúng vậy. Tôi đã bỏ đứa bé này rồi. Tôi không muốn dính dáng gì đến nhà họ Mục nữa. Mục Trường Phong, chúng ta không liên quan gì đến nhau nữa. Anh không đi phải không? Tôi đi. Hai năm sau, ở Đế Đô. Sao lại là cậu thế này? Muốn dọa tôi hả? Cô cả ơi! Thời Việt, thiếu gia thời gia. Tôi nào dám hù dọa cô chứ? Tôi còn chưa kịp thương cô ấy đây. Cậu không ở Milan cho tốt, chạy về đây làm gì? Chúng ta là bạn thân mà. Cô tốt nghiệp rồi, nên tôi cũng tốt nghiệp sớm. Đế Đô là địa bàn của tôi bảo vệ cô. Được. Tam thiếu gia, dù sao tôi cũng chẳng quen biết ai ở đây, có cậu ở đây càng tốt. Đi thôi. Cô không về Giang Thành nữa hả? Cái nơi khỉ ho có gái đó. Không về cũng được. Sau này chúng ta sẽ cùng nhau gây dựng sự nghiệp ở Đế Đô. Nếu đã không quay lại đó nữa, thì tôi sẽ mở một công ty mỹ phẩm ở Đế Đô. Tôi sẽ đầu tư cho cô 1 tỷ trước. Giang Thành, được đấy, đối với tôi mà nói chính là địa ngục. Đi thôi. Người nhà họ Mục chính là lũ quỷ dữ trong địa ngục. Quốc tế tỉnh Mỹ. Rời khỏi Giang Thành rồi. Tôi chẳng còn gì phải sợ nữa. Cút ngay cho khuất mắt tôi. Nhà họ Mục chúng tôi không có loại con dâu như cô. Sao chổi? Cô hại con trai tôi, cả đời không được hưởng phúc. Thu phục loại sát phu như cô. Cố Vãn Tình, cô chỉ là thứ để tôi thỏa mãn dục vọng. Mỗi người đều có con đường riêng của mình. Em nhất định phải kiên cường, tìm ra sự thật, trả thù cho anh. Cố Vãn Tình tôi không còn là con cừu non để người ta tùy ý giày vò nữa. Vân Khởi ca, em nhất định sẽ tìm ra sự thật, chứng minh sự trong sạch của mình. Ngành công nghiệp mới nổi ở Đế Đô, công ty mỹ phẩm quốc tế tỉnh Mỹ, phát triển nhanh chóng, mới khai trương 1 tháng đã chiếm 10% thị phần cả nước. Mỹ phẩm quốc tế tỉnh Mỹ, có gì mà lợi hại chứ? Chỉ cần dính dáng đến tên của Cố Vãn Tình là xui xẻo rồi. Nhà họ Mục và nhà họ Tô chúng ta chỉ mất 2 năm đã chen chân vào hàng ngũ hào môn Đế Đô. Cái gì mà Trương gia, Lý gia chứ, xách dép cho chúng ta cũng không xứng. Vợ ơi, lần này chúng ta được xếp vào hàng ngũ hào môn, còn phải nhờ vào Trường Phong này đấy. Im miệng cho tôi. Nếu không phải người đàn bà Cố Vãn Tình đó hại ngủm con trai tôi, thì chức vụ tổng giám đốc của tập đoàn Mục Thị làm sao đến lượt hắn ta? Về công ty đây. Đứng lại. Ngươi nói chuyện với người lớn, đến cả xưng hô cũng không có. Tôi vui thì gọi bà một tiếng bá mẫu, tôi không vui thì bà chẳng là cái thá gì. Tôi có thể cho Mục Thị vào Đế Đô, cũng có thể cho Mục Thị xuống địa ngục. Ngươi, nó bây giờ là người đứng đầu Mục gia, bà cãi với nó làm gì? Thứ vong ân bội nghĩa. Alo. Cái gì?
Cố Vãn Tình trở về rồi. Đoán xem, tôi đã chuẩn bị bất ngờ gì cho cô. Đoán ra thì còn gọi là bất ngờ sao? Cầm lấy. Cái gì vậy? Tôi không muốn. Tại sao? Đây là thứ duy nhất Mục Vân Khởi để lại cho cô. Không phải cô vẫn luôn nhắc đến sao? Tôi đã phái người tìm rất lâu đó. Thôi được rồi, tôi nhận. Trong cái nhà đó cũng chỉ có Vân Khởi ca coi tôi như em gái ruột. Cho nên bây giờ tôi nhất định phải điều tra ra nguyên nhân tử vong của anh ấy. Tôi đã phái người đi điều tra rồi. Nhưng mà Mục gia bọn họ còn có Tô gia, bây giờ đều ở Đế Đô. Đúng là oan gia ngõ hẹp. Mục Trường Phong kia thật sự có bản lĩnh. 2 năm hắn ta đã đưa Mục gia của hắn, còn có cả Tô gia nhà vợ chưa cưới của hắn, đều chen chân vào hàng ngũ hào môn Đế Đô. Vợ chưa cưới Tô gia, chẳng lẽ bọn họ vẫn chưa kết hôn sao? Cho dù Mục gia bọn họ còn có Tô gia chen chân vào hàng ngũ hào môn Đế Đô thì đã sao? Nhà tôi là gia tộc đứng đầu hào môn Đế Đô. Muốn đá bọn họ đi thì cứ đá bọn họ đi. Được. Biết Tam công tử thời gia lợi hại lắm, nhưng mà tôi chỉ muốn dựa vào chính mình để báo thù này. Sẽ có một ngày tôi sẽ khiến tất cả bọn họ đều quỳ xuống cầu xin tôi hợp tác với quốc tế tỉnh Mỹ. Vãn Tình, dù em làm gì, anh cũng sẽ không để em chịu một chút tổn thương nào. Anh chắc chắn. Bây giờ tổng giám đốc của quốc tế tỉnh Mỹ là Cố Vãn Tình. Vâng thiếu gia, căn cơ của chúng ta ở Đế Đô vẫn chưa ổn định. Quốc tế tỉnh Mỹ rất phức tạp, giống như bị ngăn cách bởi một lớp kính. Tôi chỉ điều tra ra được một mình Cố Vãn Tình. Chắc chắn là trùng tên. Cô ấy đã nói với tôi, cô ấy sẽ mãi mãi rời khỏi Giang Thành. Tôi không muốn dính dáng gì đến Mục gia các người nữa. Anh không đi phải không? Tôi đi. Thiếu gia, Cố tiểu thư chỉ nói cô ấy không về Giang Thành. Dù tổng tài tình Mỹ quốc tế có phải là Cố Vãn Tình hay không, cô ta đã chiếm một lượng lớn thị phần của chúng ta. Dù thế nào, chúng ta cũng phải đoạt lại. Tiếp theo tìm người chụp vài tấm ảnh của Cố Vãn Tình. Tôi muốn xác nhận rốt cuộc có phải cô ta đã quay lại hay không. Vâng. Trường Phong ca ca, anh dạ dày không tốt, nhất định phải nhớ ăn cơm đúng giờ, cứ để đó đi. Lại làm sao nữa? Chúng ta đã đính hôn 2 năm rồi. Rốt cuộc anh khi nào mới cưới tôi? Hiện tại Tô gia và Mục gia vẫn chưa đứng vững gót chân ở Đế Đô. Tôi hiện tại không có thời gian. Có phải anh vẫn còn nhớ đến con nhỏ đó không? Tôi đã nói rồi, đừng nhắc đến con nhỏ đó nữa. Năm đó đứa bé trong bụng Cố Vãn Tình có phải là của anh không? Cô ta là tiện nhân không cha không mẹ, chỉ giỏi dụ dỗ đàn ông. Tôi đường đường là đại tiểu thư Tô gia, có điểm nào thua kém cô ta chứ? Đừng nói nữa. Tiện nhân không cha không mẹ. Không chỉ có cô ta còn có tôi. Tôi thân giá chục tỷ, người theo đuổi tôi xếp hàng dài từ đây đến tận nước Pháp. 2 năm nay anh lại chẳng đụng vào tôi, vậy mà lại đi ngủ với một quả phụ. Nếu không phải là tôi, chỉ bằng cô, sinh tử tồn vong của Tô gia các người chỉ trong một ý niệm của tôi thôi đấy. Cút. Anh vậy mà vì một con tiện nhân đánh tôi. Ai đang mắng tôi đấy? Sao có thể chứ? Em xinh đẹp tốt bụng thế này, lại còn rộng lượng chu đáo, biết đâu có người đang nhớ đến em đấy. Bớt ba hoa đi. Từ khi mở công ty, việc xã giao nhiều hơn hẳn. Hôm nay anh rảnh không? Đi dạo phố với tôi, mua vài bộ đồ, rất hân hạnh, đi thôi. Các giám đốc đã đến đông đủ chưa? Vào họp ngay. Đẹp không?
Tiên nữ dáng trần, em mặc gì cũng đẹp. Bớt ba hoa đi. Tiên sinh, anh làm rơi đồ rồi. Cố Vãn Tình, vị tiên sinh này nhận nhầm người rồi. Xin hãy giữ gìn đồ của anh. Hóa ra là thời công tử tiếng tăm lừng lẫy. Tôi khuyên anh, tốt nhất đừng nhiều chuyện. Vị tiên sinh này, anh nhận nhầm người rồi. Tôi không phải Cố Vãn Tình. Cố Vãn Tình, cô bây giờ câu được thời công tử con cá lớn này. Làm sao? Dù cô có hóa thành tro, tôi cũng nhận ra cô. Anh không hiểu tiếng người sao? Vãn Tình nói vậy là không muốn có bất kỳ quan hệ gì với anh. Mối quan hệ giữa tôi và cô ấy không cần thời công tử phải bận tâm. Không cần tôi bận tâm. Tôi nói cho anh biết, Vãn Tình bây giờ là bạn gái của tôi. Tốt nhất là anh đừng giữ ảnh của cô ấy. Nếu không, hậu quả rất nghiêm trọng. Cố Vãn Tình, cô khát đến vậy sao? Có phải thiếu đàn ông thì không sống được hả? Tiện nhân này. Đủ rồi. Tôi nói cho anh biết, giữ mồm miệng cho sạch sẽ. Đây là đế đô. Mục gia các người ở đây chẳng là cái thá gì. Thời Việt, đưa em đi. Em cứ tưởng em sẽ không còn đau khổ vì chuyện của anh ấy nữa. Em cứ tưởng em có thể cứng lòng. Vẫn không buông bỏ được sao? Em biết bây giờ anh ấy đối xử với em không tốt chút nào. Nhưng hồi nhỏ, anh ấy và Vân Khởi Ca đều thương em, yêu chiều em. Chỉ là vì bây giờ Vân Khởi Ca không còn nữa, nên anh ấy mới trở nên như vậy. Vãn Tình, đó không phải lỗi của em. Tôi đã phái người đi điều tra sự thật của mọi chuyện rồi. Nếu hôm đó em không gọi điện cho Vân Khởi Ca, bảo anh ấy đến tìm em, thì đã không xảy ra chuyện như vậy. Vãn Tình, người đáng áy náy phải là bọn họ. Em quên rồi sao, lúc trước bọn họ đã đối xử với em thế nào? Đúng, em phải điều tra ra sự thật, trả thù cho Vân Khởi Ca, trả thù cho chính mình. Sao anh lại đến đây? Cô và Thời Việt là khi nào xác định quan hệ? Hình như chuyện này không liên quan đến Mục tổng thì phải. Bảo vệ, quan. Lần này tôi đến là để bàn chuyện hợp tác với cô. Sao anh biết công ty này là của tôi? Có gì mà tôi không biết chứ? Được rồi. Vậy Mục tổng tai to mặt lớn, muốn bàn chuyện hợp tác gì với tôi? Tôi muốn mua lại Tình Mỹ Quốc tế. Cái gì? Mục Trường Phong, anh đừng quên, tôi không còn là Cố Vãn Tình của ngày xưa nữa. Tôi sẽ không còn như một miếng thịt nằm trên thớt mặc người ta xẻ cắt nữa. Cô nghĩ nhiều rồi, Cố Vãn Tình. Tôi nhắm đến không phải con người cô, tôi nhắm đến là Tình Mỹ Quốc tế. Dù công ty không phải của cô, tôi cũng sẽ mua lại. Được thôi, vậy tôi chờ xem. Nhưng trước đó, thư mời dạ tiệc thương mại đế đô, cô dám đi không? Tôi có gì không dám đi. Mục Trường Phong, tôi bây giờ là tổng giám đốc kiêm chủ tịch của Tình Mỹ Quốc tế. Vậy Cố tổng, không gặp không về. Cố Vãn Tình, tại sao cô phải cố chấp như vậy? Mục Trường Phong chẳng phải là người cô không muốn gặp nhất sao? Bọn người hầu bây giờ ra vẻ ta đây ghê thật, dám để tiểu thư ta phải chờ. Tô tiểu thư dạy dỗ phải, kẻ hèn này đáng đánh. Xử lý xong việc này, không thể thiếu lợi ích của ngươi. Vâng. The film was translated and narrated by M Media. Cô biết không, Cố tổng của chúng ta ấy trước đây là một góa phụ nhà hào môn ở Giang Thành, còn từng ngồi tù. Cái gì? Nhỏ tiếng thôi, đừng nói ra ngoài. Các người đang nói gì vậy?
còn không mau làm việc cho đàng hoàng. Tiêu rồi, ảnh Vãn Tình ở trong tù. Cố Vãn Tình bị gửi ảnh hàng loạt. Lại là Tô Vãn làm chứ gì? Thiếu gia, ngài đừng nóng giận, chuyện này tôi sẽ xử lý cho ngài. Khoan đã. Cố Vãn Tình tự mình nhảy vào hố lửa. Tôi xem cô ta tự mình có thể bò ra được không? Thiếu gia, dù sao thì đây cũng là chuyện vị hôn thê của ngài gây ra. Cái gì mà Cố tổng cao cao tại thượng chứ? Hóa ra lại là một góa phụ. Cố tổng lại còn sát hại người. Cô ta chính là một tội phạm. Cô ta đã ngồi tù 3 năm rồi. Nghe nói cô ta còn là trẻ mồ côi. Thật đáng sợ. Trách. Muốn trách thì trách cô đắc tội với Tô gia Mục gia. Cả đại gia tộc ở Giang Thành mà cô cũng dám chọc. Đừng mà. Vãn Tình. Vãn Tình. Vãn Tình. Cô không sao chứ? Vãn Tình. Alo, xe cấp cứu. Cố Vãn Tình. Không biết Mục tổng giá Lâm tại hạ tiếp đón chậm trễ 2 năm nay. Chỉ vì mấy tấm ảnh đó mà cô sợ đến thế này sao? Đừng tưởng tôi không biết ai làm. Tôi cảnh cáo anh, tránh xa người phụ nữ của tôi ra, quản tốt người phụ nữ của anh lại. Người phụ nữ của anh đi hỏi cô ta xem ai mới là người đàn ông đầu tiên của cô ta. Anh có tư cách gì mà nói những lời này? Vãn Tình thành ra như thế này đều là tại anh. Mục tổng, mời anh rời khỏi đây. Chúng ta ngoài việc là đối thủ cạnh tranh thì không còn quan hệ nào khác. Cố tổng, tôi sai rồi. Tôi không dám nữa đâu. Có người uy hiếp tôi, ép tôi phải tung tin đồn nhảm về cô. Cô có bằng chứng không? Cái này không. Nhưng người hại cô chính là Tô Vãn, đại tiểu thư nhà họ Tô. Tôi có thể cho cô một cơ hội làm lại cuộc đời, nhưng điều này còn phải xem cô có bản lĩnh hay không. Đây đều là tài liệu Cố tổng làm diễn viên trong tù. Ảnh Cố tổng ngồi tù chỉ là ảnh phim thôi, hiểu chưa? Gửi riêng cho nhân viên. Vâng. Làm sao Cố tổng có thể ngồi tù được chứ? Đều tại tôi ngu ngốc. Còn không mau đi đi. Cuối cùng cũng yên ổn rồi. Tối mai có một buổi tiệc rượu rất quan trọng. Tôi đưa em đi mua vài bộ đồ nhé. Tối mai lại phải gặp hắn rồi. Đây chính là vị tổng tài hải quy trong truyền thuyết sao? Trông thật xinh đẹp. Giá mà được ngủ với cô ta một đêm, ngủm cũng đáng. Cố đại tổng tài, gió nào đưa cô tới đây vậy? Đừng tưởng bay lên cành cao là thành phượng hoàng. Tôi nói cho cô biết, Cố Vãn Tình, gà mãi mãi vẫn là gà. Nói xong chưa? Tôi và cô vĩnh viễn không xong đâu. Không ngờ đường đường là tổng tài của công ty Tỉnh Mỹ mà cũng có lúc mất bình tĩnh như vậy. Tôi chỉ đang đi đường, tiện tay đập ngủ một con ruồi, đáng ghét thôi mà. Người đâu? Đưa Tô tiểu thư vào bệnh viện. Sót vị hôn thê của anh rồi sao? Hay là anh trả tôi một bạt tay?
cho hả giận đi. Cố Vãn Tình, hôm nay tôi không muốn cãi nhau với cô, nhưng cô đừng quên, đừng chọc giận tôi. Bộ dạng tức giận của anh, tôi thấy còn ít sao? Đừng quên, trên người cô còn mang món nợ của đại ca tôi. Sự ra đi của Vân Khởi ca, tôi sẽ điều tra rõ ràng. Còn anh, 2 năm nay chẳng làm gì, chỉ bằng lòng tin vào những lời dối trá mà anh muốn nghe. Tới đi, đánh tôi đi. Trường Phong ca ca, đều là do tiện nhân đó đánh ta thành ra thế này. Nếu huynh không giúp ta trị nàng ta sống không nổi nữa rồi. Trường Phong ca ca, tiện nhân đó đánh ta thành ra thế này, chẳng lẽ huynh không sót chút nào sao? Trường Phong ca ca, huynh làm sao vậy? Kịch nên diễn xong rồi chứ? Kịch? Ta diễn kịch gì chứ? Mấy trò hạ lưu của ngươi còn tiếp tục diễn nữa hả? Diễn nghiện rồi phải không? Cũng không biết Cố Vãn Tình kia đã dùng ma thuật gì mê hoặc huynh thành ra thế này. Cho dù nàng ta có xinh đẹp đến đâu, dáng người có tuyệt vời đến đâu, với huynh cũng chỉ là tình một đêm mà thôi. Ta mới là vị hôn thê của huynh. Ta nói cho người biết, ta không thiên vị bất cứ ai, càng không cưới bất cứ ai. Cố Vãn Tình, ta muốn xé xác tiện nhân ngươi ra ngàn mảnh. Sản phẩm mới ra mắt lần này, phản ứng của thị trường thế nào? Tất cả đều nhờ Bí Phương, điều phối của Cố tổng. Sản phẩm mới ra mắt chưa đầy 1 ngày đã bán hết sạch hàng rồi. Tốt, tăng cường sản xuất. Ta muốn tất cả phụ nữ Hoa Quốc đều được dùng mỹ phẩm vừa tốt vừa rẻ. Xin chào. Tránh ra, tôi muốn gặp Cố tổng của các người. Xin lỗi, cô không thể vào được. Người xem, bộ dạng của ta này đều là do các ngươi hại. Hôm nay ta đến đây chính là để vạch trần bọn gian thương các ngươi. Hôm nay nếu không cho ta một lời giải thích, ta sẽ không đi khỏi đây. Xảy ra chuyện gì vậy? Cố tổng, có một khách hàng nói dùng mỹ phẩm của chúng ta khiến mặt bị hủy hoại. Giờ đang làm dùng banh ở đây không chịu đi. Chúng tôi cũng không biết làm thế nào. Vị tiểu thư này, xin hỏi cô đã dùng loại mỹ phẩm nào bị dị ứng vậy? Tôi quên rồi, dù sao thì là dùng đồ của Tình Mỹ các người. Giờ tính làm sao? Nếu cô dùng mỹ phẩm Tình Mỹ của chúng tôi mà bị dị ứng, tập đoàn chúng tôi nhất định sẽ chịu trách nhiệm đến cùng. Như vậy đi, Cố Vãn Tình tôi có thể chữa khỏi mặt cô tại đây không? Tôi dựa vào cái gì mà tin cô chứ? Chúng ta gọi truyền thông đến làm một buổi phát sóng trực tiếp. Nếu không chữa khỏi được, bảng hiệu Tình Mỹ của chúng ta coi như tiêu đời tại đây, được không? Mục tổng, mau mở máy tính lên. Có chuyện gì vậy? Cố tổng của Tình Mỹ Quốc tế muốn phát sóng trực tiếp toàn bộ quá trình chữa bệnh cho khách hàng. Chiêu này xem cô làm sao đỡ được. Nếu mặt tôi không thể khôi phục lại như cũ, tôi sẽ không tha cho cô đâu. The film was Chuyện này sao có thể? translated and narrated by M Media. Xem đi. Khỏi rồi. Mặt tôi thật sự đã khỏi rồi. Cảm ơn, thật sự cảm ơn cô đã chữa khỏi mặt tôi rồi. Tình Mỹ Quốc tế chúng tôi tại đây xin cam đoan với mỗi một vị khách hàng, chúng tôi tuyệt đối sẽ không bán bất kỳ sản phẩm giả mạo nào, càng không từ bỏ bất kỳ một vị khách hàng nào. Bởi vì có các bạn mới có Tình Mỹ Quốc tế ngày hôm nay. Các bạn mới là tài sản lớn nhất của Tình Mỹ Quốc tế.
Mọi người đều đã đi cả rồi, nói đi, ai phái cô đến? Chính là dùng sản phẩm của nhà các người. Cô nói bậy. Mỗi một loại mỹ phẩm của Tình Mỹ đều do tôi đích thân nghiên cứu chế tạo, căn bản không thể xảy ra vấn đề. Hôm nay tôi có thể ở đây chữa khỏi mặt cô, cũng có thể khiến cô một lần nữa bị hủy dung. Đừng. Tôi nói, là Tô đại tiểu thư. Nếu tôi không làm như vậy, cô ta sẽ lấy axit hắt vào mặt tôi. Tô gia hay thật đấy. Thôi, đừng ba hoa nữa. Tôi còn có việc phải làm. Tạm biệt. Xin hỏi, cô là? Cố Vãn Tình tiểu thư phải không? Là tôi, ngài là? Đại tiểu thư của tôi. Cố lão quản gia của Cố gia. Cuối cùng cũng tìm được cô rồi. Đại tiểu thư. Vị lão tiên sinh này, tôi và ngài chưa từng gặp mặt. Tại sao ngài lại gọi tôi là đại tiểu thư? Đại tiểu thư. Không thể nhầm được. Ngài nói vậy là có ý gì? Tại sao ngài cứ gọi tôi là đại tiểu thư? Đại tiểu thư. Đừng nói đùa nữa. Cô là người thừa kế của đệ nhất ẩn thế gia tộc Cố thị tập đoàn ở Đế Đô. Điều này sao có thể? Không sai được. Năm đó, cha mẹ cô bị ám sát. Mọi chuyện của Cố gia đều do lão thân tự tay xử lý. Cho đến một ngày, là 2 năm trước, tôi xem lại nhật ký mà cha cô để lại, mới biết được gia chủ năm xưa đã giao phó cô cho Mục gia. Ngài đừng nói nữa. 2 năm nay tôi tìm cô rất vất vả. Mãi cho đến một ngày, tôi thấy cô trên tivi. Cũng chỉ có Cố gia chúng ta mới có thể có y thuật cao siêu như vậy. Đại tiểu thư, cô nghe tôi một câu. Bây giờ hãy cùng tôi trở về. Cố gia vẫn cần cô lãnh đạo. Lão tiên sinh, vậy tại sao bao nhiêu năm qua tôi chưa từng nghe nói đến Cố gia? Đại tiểu thư, cô cứ gọi tôi là quản gia. Sự nghiệp của Cố gia không phô trương. Bên ngoài cô thấy Cố thị tập đoàn chỉ là một doanh nghiệp tầm trung, nhưng thực tế Cố gia nắm giữ trên thế giới gần 80% dược liệu quý hiếm. Đây cũng là tại sao Cố gia là gia tộc ẩn thế đứng đầu. Hèn chi từ nhỏ tôi đã thích nghiên cứu y thuật. Đại tiểu thư, nếu không phải lần đó thấy cô xuất hiện trên tivi, thì cũng chưa biết lão thân phải tìm cô đến bao giờ. Giờ thì tốt rồi, Cố gia đã tìm được người kế vị. Lão thân cũng có thể cáo lui rồi. Nhưng quốc tế Tình Mỹ thì sao? Đại tiểu thư, việc này cô không cần lo lắng. Cố thị tập đoàn mang họ Cố, Tình Mỹ dĩ nhiên cũng mang họ Cố. Hai bên không hề xung đột. Chỉ là đại tiểu thư, tương lai cô sẽ rất bận rộn đấy. Đại tiểu thư, 2 năm nay cô chịu nhiều uất ức rồi. Nhưng từ nay về sau, cả Đế Đô sẽ không ai dám bất kính với cô nữa. Đây là gì vậy? Ngọc bội này là tín vật của gia chủ Cố gia. Chỉ cần có ngọc bội này, toàn bộ nhân mã của Cố gia đều tùy tiểu thư điều động. Tôi biết mà. Biết gì rồi? Giống như một đứa trẻ vậy. Cô có biết vì sao việc con xấu xí lại biến thành thiên nga trắng không? Bởi vì nó vốn là trứng của thiên nga trắng. Là vàng tất sẽ tỏa sáng, là khổng tước tất sẽ xòe đuôi. Đường đường là đại tiểu thư Cố gia, sao có thể là lọ lem sống nhờ vả người khác? Thôi, chỉ có cậu biết nói. Đúng rồi Thời Việt, tôi muốn nhờ cậu giúp tôi một việc. Đường đường là gia chủ Cố gia, Thời Việt tôi nhất định sẽ xông pha lửa đạn.
Nói chuyện nghiêm túc nào. Cậu có thể giúp tôi điều tra hung thủ sát hại Vân Khởi ca không? Tôi biết mà. Trong lòng cô vẫn không quên được Mục gia. Đúng vậy. Vân Khởi ca đối xử với tôi như em gái ruột. Nếu không có cách nào tìm ra sự thật, thì cả đời này tôi sẽ không yên lòng. Yên tâm đi, tôi đã phái người đi điều tra chuyện của Mục Vân Khởi. Thật sao? Cảm ơn cậu, Thời Việt. Chỉ là bằng thủ đoạn của thời gia tôi, e rằng rất khó điều tra rõ ràng chân tướng sự việc. Đây là ngọc bội của gia chủ Cố gia. Cầm nó, nghĩa là cậu là gia chủ Cố gia. Cậu có thể dùng nó để vận dụng tất cả các mối quan hệ của Cố gia. Như vậy thì việc Vân Khởi ca bị hại cũng sắp sáng tỏ rồi. Tiểu thư, mời dùng trà. Xin lỗi. Đồ lão phế vật vô dụng, cút. Sự ra đi năm đó của Mục Vân Khởi thoạt nhìn là một tai nạn, nhưng dựa theo hồi ức của Vãn Tình, chiếc xe tải đã đâm thẳng vào và không hề giảm tốc độ. Quá khả nghi. Điều tra thế nào rồi? Báo cáo Thời tổng, hồ sơ vụ án năm đó, hiện trường không hề có dấu vết phanh xe. Hơn nữa, tên tài xế xe tải sau khi gây tai nạn đã biến mất không dấu vết. Qua 2 ngày điều tra, xác định sự ra đi của Mục Vân Khởi không phải là tai nạn. Tôi đã biết mà. Nhưng mà Thời tổng, cam giám sát hiện trường đã bị phá hủy, căn bản không để lại bất kỳ hình ảnh nào. Vậy là không có manh mối nào sao? Không hẳn là vậy. Đừng có úp úp mở mở nữa. Anh em tìm kiếm lâu như vậy rồi. Thật ra là có chút kết quả. Lúc đó tôi đã cử người đi lấy cam giám sát của con đường này, cả lối vào và lối ra. Và dựa theo cam giám sát đã tìm được, tất cả chủ xe đã đi qua con đường này vào lúc đó. Kết quả, anh đoán xem sao? Nói nhanh lên. Cam hành trình của một chiếc xe vừa đúng lúc đi ngược chiều đã quay được tên tài xế xe tải đó. Chúc mừng Cố tổng, lợi nhuận quý 2 của Tình Mỹ Quốc tế đã đạt 8 tỷ. Còn gì nữa không? Tôi không thích người của tôi làm việc mà nói năng vòng vo tam quốc. Có gì thì cứ nói thẳng ra. Trung tâm thương mại dưới trướng tập đoàn Mục Thị vẫn luôn từ chối cho mỹ phẩm của Tình Mỹ đặt lên quầy hàng. Không thể đánh vào trung tâm thương mại cao cấp nhất đế đô. Như vậy, e rằng bất lợi cho sự phát triển của Tình Mỹ. Bất lợi cho sự phát triển sao? Tôi muốn cho cái tên Mục Trường Phong đó quỳ xuống trước mặt tôi, cầu xin tôi vào đặt quầy. Đứng lại. Ngươi định chạy đi đâu? Lần này xem ngươi chạy đi đâu được. Các người là ai? Muốn làm gì? Thành thật khai báo, ai đã sai khiến ngươi lấy mạng Mục Vân Khởi? Nhiều người ngủm dưới tay ta lắm. Ta căn bản không biết là thằng nào. Đến nước này rồi, mồm vẫn còn cứng thế hả? Đúng vậy, là ta. Chứng cứ rõ ràng rồi, mau ra tay đi. Ta không lấy mạng ngươi, cũng không lăng trì ngươi. Chỉ cần ngươi nói cho ta biết ai đã sai khiến ngươi, chuyện của ngươi ta sẽ không truy cứu.
Muốn biết sao? Đến địa ngục hỏi ta đi. Ngươi muốn làm gì? Ta nghe nói phòng tuyến tâm lý của con người thực ra rất mong manh. Ta kính ngươi là hảo hán, nhưng mà ngươi chưa chắc chịu nổi chuyện này đâu. Nói mau. Là đại tiểu thư Tô gia, Tô Vãn sai khiến ta. Tô Vãn sai khiến người thế nào? Còn cả Mục Vân Khởi ngủm ra sao? Thành thật khai ra. Người thuê tôi là đại tiểu thư Tô gia, Tô Vãn. 2 năm trước, Tô tiểu thư tìm đến tôi, cho tôi 50 vạn, bảo tôi làm thịt Mục Vân Khởi. Mục Vân Khởi vừa ngủm người lên thay, chính là Mục Trường Phong. Như vậy, người đàn ông mà cô ta yêu sẽ trở thành gia chủ Mục gia. Vãn Tình, cô không sao chứ? Tôi không sao. Tôi chỉ không ngờ người ác độc như vậy lại ở bên cạnh tôi. Cô yên tâm, pháp luật nghiêm minh, không lọt lưới đâu. Cô ta sẽ phải chịu hình phạt thích đáng. Anh đi giúp tôi thu thập thêm chứng cứ đi. Tôi muốn Tô Vãn phải trả giá. Ông là một thằng đàn ông, ngoài thở dài ra, ông còn làm được gì? Ngay cả gia sản Mục gia, ông cũng giữ không được. Hiện tại Mục thị tập đoàn chẳng phải vẫn họ Mục sao? Mục Trường Phong một đứa con thứ, dựa vào cái gì mà làm tổng tài Mục thị tập đoàn của chúng ta? Hắn ta bây giờ đại quyền trong tay, tôi và ông chỉ có nước hút cháo. Tôi bây giờ chẳng phải vẫn có Mục thị tập đoàn một nửa cổ phần sao? Cái đó thì có tác dụng gì? Chút cổ tức cuối năm, đến giữa năm là tiêu hết rồi. Nửa năm còn lại này không hút cháo thì làm gì? Giá mà bà bớt đi ma cao 2 lần thì chẳng phải mọi chuyện đều được giải quyết rồi sao? Ông còn dám cãi tôi hả? Vậy ông nói xem, những ngày tới phải làm sao? Chẳng phải chúng ta còn có một cô con dâu biết kiếm tiền sao? Cô Vãn Tình, mời đi bên này. Lưu tổng, chúng ta hẹn lần sau nói chuyện nhé. Con dâu ngoan, hai mẹ con mình lâu lắm rồi không gặp, con vẫn khỏe chứ? Tôi với nhà họ Mục các người không còn chút quan hệ nào nữa, mời các người rời khỏi đây. Con dâu ngoan của ta ơi, dù sao thì con vẫn là con dâu của Mục gia mà. Thật không công bằng mà. Con dâu đánh mẹ chồng, thật là đại nghịch bất đạo. Ai đến đây phân xử cho tôi, đừng giả vờ nữa. Đây là tình mỹ quốc tế, không phải sân khấu của Mục gia các người. Năm đó các người bán tôi cho tên khùng của Tô gia làm bảo mẫu, sao không nghĩ đến tôi là con dâu của các người chứ? Vãn Tình, con hiểu lầm rồi. Thật ra lần này mẹ con đến đây chỉ là muốn gặp con thôi. Lòng lang dạ sói, ngay cả nụ cười này cũng đang giấu cái gì đó. Bỏ cái ý định muốn thân thiết với tôi đi, cút ra ngoài. Tôi nói cho cô biết, cố Vãn Tình, hôm nay chúng tôi đến đây là để đòi tiền cô. Nếu cô dám bất hiếu với chúng tôi sẽ ngủ ngay tại công ty của cô, Mục thị tập đoàn cao cao tại thượng các người. Sao lại hạ mình đến cái chùa nhỏ này để đòi tiền? Đây là chuyện của Mục gia tôi, liên quan gì đến cô, sao nào? Vừa nãy không phải còn nói tôi là con dâu của Mục gia các người sao? Bây giờ lại trở mặt không nhận người. Vãn Tình, thật ra thì dù sao thì con cũng là con dâu của Mục gia chúng ta. Con dâu hiếu kính cha mẹ chồng là chuyện nên làm mà. Muốn tiền được, nhưng các người phải đổi lấy bằng thứ khác. Thứ gì? Cổ phần của các người ở Mục thị. Cổ phần không vấn đề, ra giá đi. 8 tỷ. Thế nào? 8 tỷ. Không vấn đề, con dâu ngoan. Cổ phần của hai chúng ta đều thuộc về con.
Thiếu gia, người đã đưa đến. Bà có biết bán cổ phần cho Cố Vãn Tình khiến giá trị thị trường của công ty bốc hơi bao nhiêu không? Đồ vong ân bội nghĩa. Từ nhỏ không cha không mẹ, nếu không phải ta và bác cả cậu nuôi cậu lớn, thì cậu có được ngày hôm nay không? Vong ân bội nghĩa. Từ trước đến nay, đối xử tốt với tôi chỉ có anh cả tôi, Mục Vân Khởi. Trường Phong, sắp thi đại học rồi, sao em không đi học? Ca, lạnh quá. Chán nóng như đổ lửa, sao không đi bệnh viện? Không có tiền mua thuốc. Nằm yên đó, chờ ta về. Trường Phong, uống thuốc đi. Vân Khởi, ngươi không lo học hành, lại đi lo cho cái thứ phế vật thứ xuất này làm gì? Hắn là đệ đệ của ta mà. Vân Khởi, ngươi là đích trưởng tử của Mục gia chúng ta đó, sau này phải kế thừa đại nghiệp của Mục thị tập đoàn. Bây giờ, việc ngươi cần làm là học hành cho giỏi. Mấy cái thứ vướng víu này thì không cần phải lo lắng. Ngươi lo cho cái thứ phế vật thứ xuất này làm gì? Ngươi là đích trưởng tử của Mục gia chúng ta đó. Tham lam vô độ, chỉ vì chút lợi ích còn con mà dám bán cổ phần cho Cố Vãn Tình. Sao vậy? Tôi có ăn cắp, ăn trộm gì đâu. Tôi quang minh chính đại. Ngươi gọi cái này là quang minh chính đại hả? Đây là bằng chứng người khai man tài chính công ty. Đồ vong ân bội nghĩa. Mục Võ, báo cảnh sát. Khoan đã. Trường Phong, bá mẫu đối xử với con không tệ mà. Lúc Vân Khởi lén đưa tiền cho con, ta đều làm lờ đấy thôi. Ngươi còn dám nhắc đến đại ca ta hả? Đại ca ta tốt với ta một lần thì ngươi đánh hắn một lần. Ngươi gọi cái này là đối xử với ta không tệ hả? Trường Phong, chuyện nhà không nên để lộ ra ngoài. Nếu con báo cảnh sát, cổ phiếu nhà chúng ta lại rớt giá nữa. Vợ, sao nàng lại ngồi dưới đất thế? Mau đứng dậy đi. Khoan đã, ở đây có chỗ cho ngươi lên tiếng hả? Trường Phong, ta là đại bá của con đó, gia chủ Mục gia. Cầm miệng. Đồ vô dụng nhu nhược. Quy định của tập đoàn, gia chủ Mục gia là người nắm giữ nhiều cổ phần nhất. Gia chủ Mục gia hiện tại là con dâu của các ngươi, Cố Vãn Tình. Trường Phong, đều là lỗi của đại bá. Ta cũng không biết chuyện gì đã xảy ra, sao nàng ta lại trở thành gia chủ Mục gia được. Cầm miệng. Ta cho ngươi một con đường, trả lại 8 tỷ tiền bán cổ phần, rồi cút khỏi Mục gia. Không được, chúng ta không thể rời khỏi Mục gia. Chúng ta rời khỏi Mục gia thì sống sao đây? Ta sẽ nói cho ngươi một bí mật, nhưng ngươi phải tha cho mạng sống của hai vợ chồng già chúng ta. Nói mau. Trước đây, khi mỹ phẩm của Cố Vãn Tình gặp sự cố, đều là do Tô Vãn hạ độc. Chuyện này hoàn toàn không liên quan đến chúng ta. Đây là 8 tỷ. Ta muốn mua lại cổ phần của Mục gia tập đoàn. The film was translated and Gió nào lại đưa Mục đại tổng tài đến đây vậy? Nhưng mà bây giờ ngươi cũng quá thất lễ rồi đấy. Ngươi nên gọi ta là gì? Cố đồng sự trưởng. Được, Cố đồng sự trưởng. Ta muốn mua lại cổ phần của Mục thị tập đoàn chúng ta, không bán. Ngươi đừng có quá đáng. Ta quá đáng. Mục Trường Phong, ngươi đừng quên, ta bây giờ chỉ cần một câu nói là có thể khiến ngươi không làm được tổng tài nữa. Đúng, người của ta đã gây không ít phiền phức cho ngươi. Đây là 1 tỷ. Coi như ta thay Tô Vãn tạ lỗi với ngươi. Người của ngươi, ta sớm muộn gì cũng sẽ cho ngươi biết. Thế nào là dẫn sói vào nhà? Nói rõ ràng cho ta. Đừng có ở đây đánh đố ta. Ngươi không xứng để biết. Cố Vãn Tình, 1 tỷ đủ để mở miệng ngươi rồi chứ? Ngươi đừng có quá đáng. Ngươi nghĩ ta thiếu tiền sao? Ta dùng tiền mua tập đoàn của ngươi,
thì chẳng quản sinh tử của ngươi nữa. Giỏi lắm. Lên giường thời thiếu gia rồi thì cả người trở nên cao quý rồi phải không? Cút ra ngoài cho ta. Có tiền thì giỏi lắm phải không? Lên giường thời thiếu gia rồi. Nhưng ngươi hãy nhớ kỹ cho ta, ngươi mãi mãi là người phụ nữ đầu tiên của ta. Năm đó ngươi và Tô Vãn liên thủ đưa ta vào tù vẫn chưa đủ sao? Các ngươi cấu kết với nhau thì thôi đi, đừng lôi ta vào. Trường Phong ca ca, sao huynh có thể trước mặt một người hầu mà đánh muội? Còn dám hỏi? Chuyện này không liên quan đến ta. Thuốc độc này không phải của ta. Không đánh đã khai. Ngươi cũng biết đây là thuốc độc. Trường Phong ca ca, muội làm tất cả những điều này đều là vì huynh. Chỉ cần công ty của Cố Vãn Tình gặp vấn đề về sản phẩm, cổ phiếu công ty mất giá, chúng ta có thể mua lại với giá thấp, tự cho mình là thông minh. Ta nói cho ngươi biết, từ hôm nay trở đi, hôn ước của chúng ta coi như hủy bỏ. Không, Trường Phong ca ca, sao huynh có thể đối xử với muội như vậy? Muội mới là người yêu huynh nhất trên đời này. Cố Vãn Tình cô ta chỉ là một quả phụ, căn bản không xứng với huynh. Ngươi bây giờ rời đi, tôi không truy cứu chuyện xưa. Trước khi ta đổi ý đưa ngươi vào ngục, ngươi tốt nhất cút khỏi tầm mắt của ta. Tô tiểu thư, mời đi. Ta nói cho ngươi, Mục Trường Phong, ngươi bị lừa rồi. Năm đó ta tìm ngươi chơi Cố Vãn Tình, trong bụng nàng ta không biết là nghiệt chủng của tên đàn ông nào, hoàn toàn không phải con của ngươi. Thiếu gia, thuộc hạ lập tức đi tra. Tra cái gì? Trong miệng tiện nhân này làm gì có lời thật. Sao ngươi lại ở đây? Ta có chuyện muốn nói riêng với ngươi. Có chuyện gì thì nói ngay bây giờ đi. Thời Việt là bạn trai của tôi, không phải người ngoài. Được, ta nói cho ngươi biết, chuyện ngươi vào tù không phải ta hại. Chuyện này còn quan trọng sao? Cố Vãn Tình, sao ngươi không tin ta? Vậy khi nào thì ngươi đã tin ta? Lúc trước ta đã nói với ngươi, Vân Khởi ca không phải ta hại. Bây giờ nhớ tới ta rồi sao? Đi thôi. Thời Việt, xin lỗi, vừa rồi ta đã lợi dụng ngươi. Vãn Tình, chỉ cần có thể giúp ngươi, làm gì ta cũng bằng lòng. Ngươi sẽ mãi mãi tin ta chứ? Nhất định rồi Vãn Tình. Mật thám của Cố gia đã tìm được gần hết chứng cứ về vụ tai nạn của Mục Vân Khởi rồi, sắp có thể đưa Tô Vãn vào tù. Cảm ơn ngươi Thời Việt, ngươi mãi mãi là bằng hữu tốt nhất của ta. Vãn Tình, ta không dám mong cầu gì nhiều, nguyện vọng duy nhất là nhìn thấy ngươi được hạnh phúc. Phế vật, chuyện nhỏ thế này mà cũng không làm được, lại còn bị người ta nắm được thóp. Đại tiểu thư, tiểu nhân lập tức đi sắp xếp lại. Không cần, lần này ta tự mình sắp xếp, dọn sạch sàn nhà cho ta. Vâng, tiểu nhân lập tức đi lấy chổi. Khoan đã, dùng tay ngươi nhặt từng mảnh thủy tinh vỡ trên sàn nhà cho ta. Dạ. Cố Vãn Tình, Cố Vãn Tình. Mục Võ, ta muốn biết tất cả chứng cứ phạm tội của Tô Vãn, ngay lập tức. Cố Vãn Tình, vì ta, ngươi mới phải chịu nhiều khổ cực như vậy. Ta phải trả lại thế nào đây? Vãn Tình, ngươi không sao chứ? Ta không sao.
Hôm nay, đa tạ Mục tổng cứu bạn gái tôi. Hôm khác, tôi sẽ đến tận nhà cảm tạ. Đừng giả vờ nữa. Ta biết quan hệ của các ngươi chỉ là bạn học thôi. Cảm ơn Mục tổng đã cứu tôi. Nhưng mà, quan hệ của chúng tôi là gì? Ngươi không cần phải bận tâm. Cố Vãn Tình, ta đã điều tra rõ ràng mọi chuyện của ngươi rồi. Là Tô Vãn luôn đứng sau hãm hại ngươi. Ta đã đoạn tuyệt quan hệ với cô ta rồi. Mục tổng, vụ tai nạn xe hơi 5 năm trước cũng đã rõ ràng rồi chứ. Ngươi nói vậy là có ý gì? Ngươi hãy về trước đi. Sau này, ngươi sẽ biết. Mục tổng, đi ra ngoài với tôi. Để Vãn Tình nghỉ ngơi cho tốt. Sao lại là ngươi? Đương nhiên là nghe nói ngươi ngủm rồi. Đến thăm nom một chút. Ta chưa ngủm. Ngươi rất thất vọng phải không? Ta biết người của ngươi đã điều tra được những gì. Nhưng tất cả những gì ta làm đều là vì Mục Trường Phong. Ngươi lúc nào cũng nói là vì hắn. Vậy mà ngươi lại phái người tông anh trai của hắn. Bởi vì chỉ khi Mục Vân khởi ngủm, Mục Trường Phong mới có thể kế thừa Mục Thị tập đoàn. Ngươi căn bản không hiểu hắn. So với việc kế thừa Mục Thị tập đoàn, bây giờ hắn càng mong anh trai của hắn còn sống. Chúng tôi đã thu thập được rất nhiều bằng chứng. Ngươi cứ chờ mà chịu xét xử đi. Cố Vãn Tình, ngươi rõ ràng chẳng giúp được gì cho hắn. Vậy mà đầu óc hắn toàn là ngươi. Muốn ta ngủm thì ngươi cũng đừng hòng sống. Ngươi có bằng chứng không? Mật thám của Cố gia đã thu thập gần đủ bằng chứng rồi. Cơ bản có thể khép tội Tô Vãn. Nhưng mà còn một thứ quan trọng nhất là ghi chép giao dịch vẫn chưa tìm thấy. Tại sao các ngươi không nói cho ta biết sớm hơn? Nói cho ngươi biết, nếu không phải tối nay ngươi đưa Vãn Tình đến bệnh viện, ngươi nghĩ ta sẽ tin ngươi sao? Ngươi đã để Vãn Tình chịu nhiều đau khổ như vậy, ta hận không thể băm ngươi ra. Ngươi điên rồi sao? Dừng tay. Vãn Tình, nàng có sao không? Trường Phong ca ca, không phải như huynh thấy đâu. Là cô ta muốn hại muội. Câm miệng. Mụ đàn bà độc ác, không chỉ 3 lần 7 lượt hãm hại Cố Vãn Tình, còn hại cả ca ca ta nữa. Trường Phong ca ca, muội làm tất cả những điều này đều là vì huynh, vì ta. Chốc nữa, ta sẽ cho ngươi nếm thử nỗi khổ mà Vãn Tình đã phải chịu. Tại sao đối với thiện ý của ta mà ngươi chưa từng lĩnh tình? Một phen thiện ý, ta sẽ cho ngươi nếm mùi thế nào gọi là ác ý. Tô Vãn, ngoan ngoãn nhận tội đi, đừng có làm chuyện ngu ngốc nữa. Mệnh ta do ta không do trời. Tô Vãn. The film was translated and narrated by M Media. Đây là toàn bộ tư liệu của Vân Khởi ca mà ta điều tra được. Sao cô không tự tay đưa Tô Vãn vào tù? Việc làm ăn của Cố gia ta không bao giờ tiết lộ ra ngoài. Tin tức do thám tử tìm được, không tiện tiết lộ. Vậy nên vẫn là anh giao cho luật sư đi. Vãn Tình, chúng ta còn có thể ở bên nhau không? Anh đã thấy trên đời này có bán thuốc hối hận chưa? Cố Vãn Tình, Mục Trường Phong ta cả đời này chỉ có mình muội là vợ. Trước kia vậy, sau này cũng vậy. Nếu Mục tổng muốn mua lại cổ phần của Mục Thị tập đoàn thì ngày mai tôi có thể đưa cho ngài. Còn xin Mục tổng tự trọng. Vãn Tình, ta hỏi muội một câu cuối cùng. Muội rốt cuộc đã từng yêu ta chưa? Chưa từng. Cái gì? Tô Vãn chạy rồi.
Cô ta nói cô ta đi vệ sinh. Nghe nói quán Tứ Xuyên đó ngon lắm. Cố đại tiểu thư đương nhiên muốn ăn gì thì ăn cái đó rồi. Cố Vãn Tình, đường lên thiên đàng ngươi không đi, địa ngục không cửa ngươi lại xông vào. Được, ta tiễn ngươi một đoạn. Trường Phong ca ca, sao Trường Phong ca ca lại ở đây? Mục Trường Phong, ngươi có ngu không? Vãn Tình, ta nợ muội thật sự quá nhiều. Mục Trường Phong, ta nói cho ngươi biết, ta không cho phép ngươi ngủm. Tiền của ngươi ta còn chưa trả xong, ngươi dựa vào cái gì mà ngủm? Xin lỗi. Mục Trường Phong, Cố Vãn Tình, thiếu gia, ngài tỉnh rồi. Ngươi chìa cái bản mặt này lại đây làm gì? Ngài bệnh nặng chưa khỏi hẳn, ngài không thể. Tôi muốn dậy. Cố Vãn Tình đâu? Cố tiểu thư đã về công ty rồi. 2 ngày nay khi ngài nằm viện đều là cô ấy cùng với Thời công tử cùng nhau quản lý công ty. Tôi muốn xuất viện. Thiếu gia, Cố tiểu thư và Thời công tử làm việc cùng nhau, ngài không ghen chứ? Mau chóng tuyên bố với mọi người, tôi muốn cùng Cố Vãn Tình kết hôn. Kết hôn? Liệu có quá vội vàng không? Tôi đã bảo Mục Võ chuẩn bị hết rồi. Chỉ cần cô đồng ý, chiều nay lễ phục sẽ được đưa đến nhà. Chỉ là tôi sợ cô không đồng ý. Người đã xử lý hết rồi chứ? Tôi không muốn trong đám cưới lại xuất hiện vị hôn thê của anh. Yên tâm đi, tôi sẽ không để mụ đàn bà độc ác đó quấy rầy cuộc sống của chúng ta nữa. Những khổ cực mà trước đây cô đã phải chịu, tôi sẽ đền bù cho cô gấp bội. Đừng sợ, nhỏ mới tới. Chỉ cần ngươi biết điều thì sẽ không đau khổ như vậy. Nhưng nếu không nghe lời thì đừng trách ta ra tay tàn nhẫn. Đừng lại gần. Ta xem đứa nào dám. Ta là đại tiểu thư Tô gia đấy. Đại tiểu thư Tô gia? Sao? Ngươi cũng xứng sao? Nếu không phải e ngại uy quyền của Tô gia, ta cũng chẳng đến đây. Đánh nó cho ta. Ba, mai con sẽ về châu Âu. Con đồng ý phụ trách thị trường nước ngoài của Thời gia. Dạ. Vãn Tình, được nhìn thấy em hạnh phúc, đối với anh mà nói đã là đủ rồi. Bắt bà ta lại. Thời Việt, sao chổi lại khắc ngủm thêm một người nữa rồi? Thời Việt, Vãn Tình, em đừng khóc. Hôm nay em là cô dâu mà, sao lại khóc được chứ? Đừng rời xa tôi không cho phép được nhìn thấy em mặc áo cưới. Anh đã mãn nguyện rồi. Vãn Tình, tránh xa tôi ra. Vãn Tình, em là vợ anh mà, bảo anh tránh xa em, sao có thể chứ? Trương Thu Hà nói đúng, ta chính là sao chổi. Tất cả những người tốt với ta đều ngủm cả rồi, ta cũng sẽ hại ngủm ngươi. Vãn Tình, nhà họ Thời đã đưa mụ điên đó đi rồi. Chúng ta về sau sẽ không bị tổn thương nữa. Vân Khởi ca ngủm rồi, Thời Việt cũng ngủm rồi. Ta không có cách nào chấp nhận tình yêu của người khác nữa. Nếu yêu ngươi sẽ khiến ta ngủm, vậy ta cam tâm tình nguyện.
Vãn Tình. Ăn cơm thôi, Vãn Tình. Bắt được ngươi rồi. Kem của ta, ngươi phải đền. Vợ yêu ngoan nào. Ta ở nhà đã hầm Phật nhảy tường cho nàng rồi, ngoan ngoãn về nhà ăn cơm. Ba ơi, ba đừng bắt nạt mẹ. Không phải ta muốn ăn, là đứa con trong bụng ta muốn ăn. Được, món ngon trong nhà. Đang vẫy tay gọi hai mẹ con đó. Mục Bảo thích ăn cơm nhất. Đi thôi.